Mình không biết mình thực sự muốn gì, không biết hướng đi nào là phù hợp với mình. Giờ đã 26 tuổi rồi, liệu có phải là quá muộn? Nếu như đó là trăn trở của bạn lúc này thì video này sẽ dành cho bạn. Trong video này tôi sẽ chỉ cho các bạn 5 câu hỏi rất đơn giản để có thể xác định hướng đi tương lai cho mình. Trước khi đi vào tìm hiểu 5 câu hỏi này thì tôi phải nói với các bạn một điều rằng chắc là các bạn đoán được rồi phải không? Đó là hướng đi cuộc đời bạn là do bạn quyết định. Bởi vì sao? Vì người duy nhất sống cuộc đời của bạn, người duy nhất chịu trách nhiệm cho cuộc đời của bạn là chính bạn. Vì thế, hãy để bạn là người hoạch định hướng đi cho nó. Dĩ nhiên bạn có thể tham vấn ý kiến của người khác, thế nhưng người quyết định cuối cùng phải là bạn. Ok? Giờ chúng ta hãy đi vào tìm hiểu 5 câu hỏi này nhé. Nó đơn giản hơn bạn nghĩ rất nhiều. Câu hỏi thứ nhất: điều gì đem lại cho bạn nhiều niềm vui nhất? Điều gì mà nếu không phải ngủ bạn có thể làm nó cả ngày mà không thấy chán? Câu hỏi này giúp các bạn khám phá ra sở thích, mối quan tâm và hứng thú của mình. Câu hỏi thứ hai: điều gì mà khi làm nó bạn cảm thấy thoải mái nhất, cảm thấy mình được là mình nhất? Tại sao lại có câu hỏi này? Bởi vì nó giúp cho bạn khám phá ra cái gì phù hợp, cái gì hòa hợp nhất với bạn. Câu hỏi thứ ba: điều gì bạn làm giỏi nhất? Điều gì mà nhiều người tìm đến để xin lời khuyên, để nhờ bạn giúp đỡ nhất? Câu hỏi này giúp bạn khám phá ra thế mạnh và sở trường của mình. Câu hỏi thứ tư: điều gì mà đã có nhiều người sẵn sàng trả tiền ra cho nó? Bởi vì câu hỏi này giúp cho các bạn khám phá ra liệu điều bạn muốn làm, liệu hướng đi bạn đang chọn có đem lại cho bạn tài chính hay không. Câu hỏi thứ 5: điều gì mà khi làm bạn cảm thấy có ý nghĩa nhất? Câu hỏi này giúp bạn khám phá ra rằng những việc bạn làm liệu có đem lại những giá trị cho cộng đồng, đem lại cho bạn cảm giác hài lòng với sự cống hiến của mình hay không. Đây là một câu hỏi rất quan trọng. Và sau khi bạn đã có câu trả lời cho 5 câu hỏi này rồi thì hãy vẽ 5 vòng tròn đó lên một mảnh giấy. Và cái vùng giao thoa giữa 5 vòng tròn này chính là sweet spot, chính là điểm vàng của bạn. Nó là nơi mà nắm giữ chìa khóa cho hướng đi tương lai của bạn. Có thể bạn đang thắc mắc tại sao lại phải có 5 vòng tròn, đúng không? Bởi vì để sống hạnh phúc và thành công, việc bạn lựa chọn theo đuổi phải đáp ứng được cả 5 yếu tố. Yếu tố thứ nhất, nó phải là điều bạn yêu thích và đam mê. Bởi vì cuộc sống này quá ngắn ngủi để ép mình phải làm những việc mà bạn không thích. Thứ hai, nó phải là điều phù hợp với bạn. Bởi vì khi bạn làm những việc không phù hợp với mình cũng giống như mặc một cái áo chật vậy. Điều thứ ba, nó phải là điều bạn làm giỏi, làm tốt. Điều thứ tư, nó phải mang lại cho bạn sự ổn định về tài chính. Và điều thứ năm, nó phải là điều khiến bạn cảm thấy mình đang tạo giá trị cho những người xung quanh. Nếu thiếu một trong những yếu tố trên, bạn sẽ khó thành công. Hoặc nếu có thành công thì cũng chưa chắc bạn đã muốn gắn bó lâu dài với nó. Và khi đã xác định được hướng đi, khi đã xác định được mục đích bạn muốn theo đuổi rồi thì hãy can đảm lên và bắt đầu nhé. Tuy nhiên đừng quên rằng sai lầm và vấp ngã là một phần tất yếu của hành trình này. Vì thế đừng nản lòng khi bạn vấp phải những khó khăn, rắc rối. Không biết bạn có giống tôi hay không, nhưng tôi thường hình dung cuộc đời của mình cũng giống như cuộc đời của một con ong vậy. Con ong bay từ cánh đồng này qua cánh đồng khác, từ thảo nguyên này qua thảo nguyên khác. Và trong quá trình nó bay như vậy thì nó vô tình mang theo những hạt phấn và tạo ra những bông hoa mới. Tuy nhiên, mục đích cuộc đời của con ong không bao giờ là bay đến đích cả. Mục đích của nó là khám phá những miền đất mới và những bông hoa lạ. Thế nhưng trong hành trình ấy, vô tình nó đã tạo ra những giá trị cho cuộc đời. Hy vọng là 5 câu hỏi tôi vừa chia sẻ đã giúp cho các bạn phần nào xác định được hướng đi tương lai cho mình. Và trong 5 câu hỏi trên, các bạn cảm thấy câu hỏi nào các bạn hứng thú nhất, hãy chia sẻ trong phần bình luận nhé. Và đừng quên, thế giới này cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra.